Nhiều truyền thống tâm linh và tôn giáo nói về xu hướng con người dành quá nhiều thời gian bên ngoài thời điểm hiện tại. Theo một nghiên cứu của Đại học Harvard, chúng ta dành gần 50% thời gian thức mà không thực sự nghĩ về những gì mình đang làm. Vì vậy, chúng ta đang nghĩ gì ngoài khoảnh khắc hiện tại? Chà, chúng ta hoặc suy ngẫm về những điều đã xảy ra trong quá khứ, hoặc chúng ta lo lắng về những điều chưa đến. Điều thứ hai thường đi đối với những tưởng tượng về kết quả tiêu cực. Điều này không chỉ tốn thời gian, nó cũng gợi lên những cảm xúc có thể gây ra nỗi đau không cần thiết. Tôi nghĩ rõ ràng là tại sao những người theo đạo Phật và những người theo chủ nghĩa khắc kỷ lại bảo chúng ta sống trong giây phút hiện tại. Bây giờ, câu hỏi lớn là, làm thế nào? Trong video này, tôi sẽ trình bày cho bạn 8 cách để bước vào khoảnh khắc hiện tại. Nếu bạn thấy mình lạc lối trong cuộc trò chuyện tâm trí, có nhiều cách để thoát khỏi điều này. Đây thường là những thủ thuật đơn giản, tuy nhiên, cần có kỷ luật để thực hiện. Tôi sẽ bắt đầu với cái đầu tiên. Một cách dễ dàng để tìm thấy sự giải thoát khỏi suy nghĩ quá nhiều là theo dõi hơi thở và cách cơ thể và tâm trí phản ứng với nó. Những người theo đạo Phật gọi điều này là Anasati, có nghĩa là chánh niệm về hơi thở. Điều này không giống như các bài tập thở, trong đó người ta cố tình kiểm soát nhịp điệu của hơi thở. Dựa trên truyền thống Phật giáo, chúng ta có thể thực hành thiền hơi thở theo nhiều giai đoạn. Giai đoạn đầu tiên là quán thân, theo dõi hơi thở và cảm giác của các bộ phận cơ thể khác nhau. Giai đoạn thứ hai là quán chiếu về các cảm thọ, như sân hận và cách chúng tồn tại trong tâm. Giai đoạn thứ ba là tập trung vào những suy nghĩ và cách chúng đến và đi. Hầu hết các quá trình cơ thể của chúng ta hoàn toàn tự động hoạt động. Một lối thoát hiệu quả khỏi sự chìm đắm trong mọi kiểu suy nghĩ là tập trung vào những gì đang diễn ra bên trong. Ví dụ, bạn có thể nhìn vào độ căng của các cơ hoặc tập trung vào hệ thống tiêu hóa. Khi bạn làm điều này, bạn sẽ phát hiện ra rằng cơ thể bên trong là một nơi rất sống động. Giữ sự tập trung của bạn vào sự sống động sẽ giúp bạn tập trung vào hiện tại và khiến bạn bình tĩnh hơn. Về cơ bản, đây là một phần của thiền định hơi thở Phật giáo, nhưng nó cũng có thể được sử dụng như một phương pháp thực hành độc lập để đánh lừa tâm trí ngay lập tức về thời điểm hiện tại. Vị thầy tâm linh Eckhart Tolle dạy thực hành này trong cuốn sách The Power of Now của ông. Xúc chạm là một cách khác để thoát khỏi vòng xoáy suy nghĩ. Có nhiều cách khác nhau để làm điều này. Một trong số đó đơn giản là bằng cách ngồi trên ghế và quan sát xem mông chạm vào ghế như thế nào. Một phương pháp khác là cầm một vật nhỏ trong tay, như các hạt trong tràng chuỗi mân côi, tập trung vào cảm giác của vật này đối với các ngón tay của bạn. Hoặc tập trung vào hành động đơn giản là rửa tay và đánh răng. Hầu hết chúng ta không chú ý lắm đến những hoạt động hàng ngày này, bởi vì tâm trí đang ở một nơi khác. Nhưng chúng là những cơ hội tuyệt vời để trở thành hiện tại. Một câu thần chú là một âm thanh, có thể có bản chất thiêng liêng và cũng có thể bao gồm một hoặc nhiều từ. Câu thần chú cơ bản nhất là OHMM, mà họ gọi là nguồn gốc của tất cả các câu thần chú trong Ấn Độ giáo. Nhưng có vô số ví dụ khác về thần chú. Trong Phật giáo, đó là niệm danh hiệu của Đức Phật. Trong tu cho tâm trí một điều gì đó để tập trung vào điều xảy ra trong thời điểm hiện tại. Điều này làm dịu tâm trí. Lần đầu tiên tôi nghe về thủ thuật này là của Eckhart Tolle, một lần nữa từ cuốn sách The Power of Now của ông. Thực hành này là cực kỳ đơn giản, nhưng hiệu quả đáng ngạc nhiên. Điều duy nhất bạn phải làm là ý thức được những suy nghĩ của mình. Sau đó, hãy tự hỏi, suy nghĩ tiếp theo của tôi sẽ là gì?
Nếu bạn thực sự tập trung vào việc dự đoán suy nghĩ tiếp theo, điều gì đó đặc biệt sẽ xảy ra. Hãy tự mình thử và bạn sẽ thấy những gì tôi muốn nói. Nếu bạn lắng nghe thật kỹ, bạn sẽ khám phá ra rằng thế giới không bao giờ thực sự im lặng. Có thể có tiếng xe cộ từ xa, tiếng chim hoặc có thể là tiếng gió. Ngay cả khi bạn dành thời gian trong một buồng không có tiếng vang, bạn sẽ không trải nghiệm sự im lặng hoàn toàn miễn là bạn đang thở, và cơ thể của bạn còn sống. Điều này rõ ràng là tạo ra âm thanh. Tuy nhiên, điều gì sẽ xảy ra khi bạn nhận thức được những âm thanh phức tạp hơn của môi trường? Tâm trí trở nên rất tò mò về những gì đang xảy ra ở đằng xa, và sẽ tập trung tất cả sự chú ý của nó vào việc khám phá sự im lặng một cách vi tế. Thực hành này cũng có tác dụng đối với chứng lo âu xã hội. Trên thực tế, tiến sĩ Jordan Peterson đề xuất thực hành này để vượt qua nỗi sợ nói chuyện với mọi người. Bằng cách lắng nghe kỹ những gì mọi người nói, về cơ bản bạn sẽ chuyển sự chú ý của mình từ suy nghĩ của mình sang người đang nói. Bản thân tôi đã đối phó với chứng lo âu xã hội. Tôi có thể nói như sau. Khi tôi lo lắng hoặc nhút nhát về mặt xã hội, tôi bị vướng vào những suy nghĩ như: tôi phải nói gì bây giờ? Tôi có thể nói gì để gây ấn tượng với người này hoặc tại sao tôi phải nói điều này? Bản chất của những câu hỏi này là chúng liên quan đến quá khứ và tương lai. Vì vậy, khi ai đó đang nói chuyện với tôi thích tập trung vào những gì tôi đã nói trước đó hoặc những gì tôi sắp nói, thay vì thực sự lắng nghe. Bí mật là, khi tôi hoàn toàn tập trung vào những gì người khác đang nói, lời nói của tôi thường đến một cách tự nhiên và không do dự. Mỗi ngày, chúng ta thực hiện một loạt các chuyển động về cơ bản là tự động điều khiển. Đó có thể là dọn dẹp, rửa bát đĩa, đi bộ từ nhà đến trạm xe buýt, ngồi xuống, đứng lên, đi vệ sinh hoặc bắt tay với mọi người. Bởi vì những chuyển động như vậy diễn ra thường xuyên nên chúng ta thường không chú ý đến chúng. Thay vào đó, chúng ta suy nghĩ, lên kế hoạch, nghiền ngẫm, lo lắng, vân vân. Bây giờ, thay vì dành thời gian để suy nghĩ, chúng ta cũng có thể tập trung vào những chuyển động bình thường này. Điều này có vẻ hơi vô nghĩa, nhưng chắc chắn nó sẽ khiến chúng ta không còn tập trung suy nghĩ quá nhiều và hướng nó đến những gì đang xảy ra ngay bây giờ. Chính nó đấy. Tôi hy vọng những phương pháp này sẽ giúp bạn hiện diện nhiều hơn. Chúng đã giúp tôi rất nhiều và hãy tin tôi, vì tôi luôn là một người thường xuyên suy nghĩ quá mức kinh niên. Nếu các bạn thấy nội dung này bổ ích, hãy cho một lượt thích và đăng ký để ủng hộ kênh. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.